modify a treatment plan in a real time with the benefit of facial landmarks, midline and smile line, visualizing the patient's new smile within the image itself. In-face visualization in CleanCheck Pro 6.0 software requires a wide smile photo taken with Invisalign Photo Uploader app. Invisalign Photo Uploader app is a photo-taking mobile app for doctors to take patients' photo that ensures consistent photo quality and a more streamlined and faster workflow for Invisalign treatment. The wide smile is the image that will be integrated with patients' 3D tooth model. The CleanCheck in-face visualization tool allows patients to see what doctors see, and seeing is believing. It sets up more productive doctor-patient conversations, especially when it comes to treatment direction. We are not longer just planning and showing them how we will move teeth. We are showing them how their smile could be transformed through Invisalign treatment. The in-face visualization tool is a definitive game changer. Alo Hà Anh cho Tuấn test lại mic nha. Alo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alo, alo, alo. Có bị rè hay bị gì không cậu? Nghe được Lan Anh ạ, nghe được. Ok, cảm ơn nha. A great smile can transform a person's life. At Align, we create technology that helps people have the confidence to take on whatever's next. Invisalign has really revolutionized the orthodontic industry because they have a completely digital way of doing orthodontics. It's convenient, non-invasive. It allows you to live the life that you want to live, and it's a much faster treatment than what wires and brackets offers. We leverage the power of technology to create great smiles and a brighter future for millions. By integrating digital imaging, 3D software, and shape engineering, together with world-class mass customization and the world's largest 3D printing operation, Align transforms less than an ounce of high-tech polymer into a 21st century engineering marvel. Whether it's clear aligners, digital scanning, virtual treatment plans, or software apps that help patients visualize their new smile, our technology and processes deliver a better-than-braces patient experience and effective treatment outcomes. It all begins with a 1-minute scan. The iTero intraoral scanner replaces goopy physical impressions with a precise 3D digital scan. Using Align's proprietary software, our dental technicians use the scan to create a virtual treatment plan, customized for each patient. Doctors can modify the treatment plan to meet their patient's specific needs, from crowding or gaps to deep bite or overbite, pre-restorative alignment, and most everything in between. A series of unique, shape-engineered aligners are then manufactured using proprietary 3D printing technology. Built on a foundation of over 430 patents, Invisalign aligners use 3 unique smart technologies. Smart Track aligner material is designed for optimal control of tooth movements and on average enables faster treatment than braces. Smart Force attachments and features designed into the aligners deliver the precise forces when needed to achieve more predictable tooth movements. And Smart Stage technology, programming each tooth movement in a certain sequence at the right time to achieve optimal outcomes. After 20 years and more than $1 billion in revenue, Align is the undisputed leader in clear aligner therapy. We're the only company in the world that has an orthodontic database of 5 million patients, and we use machine learning to mine that data to really understand how we can do orthodontics better, how it can be faster and more convenient for both doctors and patients. Our goal is to make it easier for millions of people around the world to enjoy a great smile. We're doing this by expanding our business globally and making our product available in more countries, adding new treatment planning and manufacturing facilities to support doctors locally in all of our major regions, developing new products for the most complex orthodontic cases, especially teens.
and working with dentists and making it easier for them to offer simple teeth straightening solutions along with high-quality dental procedures and restorative care to all their patients. And we're raising awareness with consumers, especially teens and their parents, to ensure they ask for Invisalign, the orthodontic brand more teens prefer over braces. I now have teenagers that come to the practice asking for Invisalign because they don't want to use, they don't want to have brackets and archwares anymore. For us, it's very nice because we don't need to tell the patients, you should use Invisalign. They say, I want to use Invisalign, and that's magnificent. With over 1 billion people in developed countries, we have the potential to help 300 million consumers gain access to smile-changing technology that can only be done digitally. We're committed to moving the industry forward, constantly innovating, always improving the world's most advanced teeth-straightening technology and the way people think about their smile. What drives employees at Align is the opportunity to give patients a better future with a better smile. That's the foundation of what we do. So welcome back after the break with those videos discussing about the new technology that Align is going through now with the in-phase and the BIRAM innovations. So we are coming into class 3 malocclusion. The malocclusion that I love most to treat with Invisalign. It has helped me a lot with a lot of my class 3, and I enjoy treating class 3 with Invisalign more than ever before. Bây giờ sau cái phần nghỉ bây giờ mình sẽ sang cái phần tiếp theo là cái phần điều trị sai khớp cắn hạng 3 với lại Invisalign. Thì thực sự là chia sẻ của cô là cô rất là thích điều trị lại loại 3 với lại Invisalign, vì nó dễ dàng và nó thuận lợi hơn so với trước đây rất là nhiều. So when we're talking about class 3, it is very challenging, as you know, no matter with brackets or Invisalign or any other appliance of treatment with class 3, it's just like nightmare. You know, nobody wants to touch and nobody wants to do class 3. But if you have Invisalign in hand, I think you will enjoy treating class 3 like me. Và mình biết là cái sai khớp cắn loại 3 là một cái loại rất là khó để điều trị. Bất kể là mình dùng mắc cài hay mình dùng Invi hay mình dùng bất cứ một cái khí cụ chỉnh nha nào thì đấy đều là một cái ca mà rất là khó và nhiều bác sĩ là không muốn là phải sờ tới. Tuy nhiên là mình cũng biết là nếu mà mình có Invisalign trong tay thì đây là một cái công cụ rất là tốt để giúp mình dễ dàng điều trị những cái ca này hơn. And what makes class 3 challenging are because class 3 they might have growth if you start them early, and there is a high tendency of relapse. And the treatment time is long, and it takes a lot of time to finish them. And sometimes surgical intervention is necessary and acquired. So there is a therapeutic challenge in treating class 3s. Thì có rất là nhiều những cái thử thách trong khi mà mình điều trị một cái ca khớp cắn hạng 3, đúng không ạ? Thì nếu mà cái ca mà mình điều trị sớm thì sau đó bệnh nhân lại tiếp tục tăng trưởng và cuối cùng là có thể là dẫn đến cái khả năng là bị tái phát rất là cao, rồi cái thời gian điều trị thì thường là dài, và có nhiều cái ca mà bị rất là nặng và mình bắt buộc là mình phải điều trị phẫu thuật. Thì đây đều là những cái yếu tố, những cái lý do mà làm cho cái mình bị khó khăn trong khi điều trị. So we'll be going over how to diagnose a class 3 malocclusion. Bây giờ mình sẽ nói về cái phần chẩn đoán cho cái sai khớp cắn hạng 3. Some of the class 3 prototypes are as follows. They might be either pseudo class 3 or true class 3 for orthodontic treatment. Có những cái kiểu sai khớp cắn loại 3 khác nhau, đúng không ạ? Có đôi khi nó là sai khớp cắn hạng 3 giả, nhưng đôi khi nó là sai khớp cắn loại 3 thực sự. In pseudo class 3s, they're usually in which the CO doesn't equal the CR. They usually have a good profile and they are usually accompanied with class 1 molar. Với những bệnh nhân mà có sai khớp cắn hạng 3 giả ấy, thì cái tương quan tâm và cái lồng múi tối đa thì nó sẽ hai cái điểm đấy nó không trùng nhau, và thường là bệnh nhân có cái mặt nghiêng tương đối là ổn và có cái răng hàm loại 1. In true class 3, it is usually the CO equals the CR with a prognathic mandible
and class 3 molar relationship that is more challenging than pseudo class 3s. Và với một cái ca loại 3 thật thì cái tương quan tâm và lỗ mũi tối đa thì nó trùng nhau. Hàm dưới thì thường nó bị nhô ra trước và bệnh nhân sẽ có cái răng hàm loại 3. Và tất nhiên là cái ca này thì nó sẽ khó điều trị hơn nhiều so với cái ca hạng 3 giả. And common class 3 extraoral features are usually they are dactylocephalic, that means long face, full lower lip, prognathic mandible, straight to concave profile, and from the cephalometric point of view, they usually have an obtuse gonial angle, that means high angle, and with anteriorly divergent growth pattern. Và ở đây mình sẽ thấy là có những cái đặc điểm mà phổ biến hay gặp ở trong cái ca loại 3. Thứ nhất là bệnh nhân hay có cái mặt dài, hàm dưới thì nhô, cái góc hàm dưới, cái góc hàm thì nó sẽ là góc tù, tức là cái hàm dưới nó sẽ mở và có cái môi dưới thì dày và cái mặt nghiêng thì hoặc là thẳng hoặc là lõm, và mình sẽ thấy là có những cái sự chênh lệch ở cái vùng phía trước. And some of the intraoral features are as follows. Usually in class 3, you will find they're either anterior crossbites with midline deviation, in class 3 canine and molar relationship with posterior crossbites, or they can be anterior open bites with soft tissue dysfunction, constricted maxilla, and forward position mandible. Thì ở trong miệng thì mình sẽ thấy có thể có gặp những cái kiểu thường gặp ở sai khớp cắn loại 3, đó là có cắn chéo ở răng cửa này, đường giữa thì lệch này, răng hàm và răng nanh loại 3 này, và có cắn chéo ở cả răng sau nữa, hoặc là thậm chí hoặc một nhóm khác thì bệnh nhân sẽ có cắn hở ở vùng răng cửa và kèm theo là những cái rối loạn về mô mềm, và sẽ có hàm trên hẹp và cái hàm dưới thì nó ở vị trí phía trước. And some of the favorable class 3 indications for treatment are as follows. You have to look for all this type of class 3s, and it will make your days a lot easier. Either they are flat or mild concave facial profile, pseudo class 3s, any A and B angle greater than 1, more lower anterior crowding, and feral initial inclination with long clinical crowns. Và đây là những cái đặc điểm mà mình thấy gọi là thuận lợi trong một cái ca mà loại 3. Nếu mà một cái bệnh nhân loại 3 mà mình thấy có những cái đặc điểm này thì mình sẽ cảm thấy là cũng dễ thở hơn. Thứ nhất là bệnh nhân là có cái kiểu mặt nghiêng là phẳng hoặc là chỉ lõm nhẹ thôi. Nếu bệnh nhân có cái loại 3 giả thì càng tốt. Và cái góc ANB nó trên 1 độ, và cái hàm dưới thì nó có trên trúc răng, và cuối cùng là cái trục của cái răng cửa thuận lợi và có cái thân răng lâm sàng dài. And some of the treatment modalities for class 3s to consider are heredity, functional shift, and soft tissue when we are planning class 3 correction. Thì ở đây là một số những cái yếu tố mà mình cần cân nhắc khi mà mình đưa ra cái lựa chọn điều trị, đó là nhất là về di truyền. Cái thứ hai là mình phải xem là có cái trượt chức năng hay không, và mình sẽ xem cả cái mô mềm của bệnh nhân nữa. So the treatment protocols for class 3, they are either super class 1, half class 3, or full class 3. Và đây là cái có những cái cách điều trị khác nhau cho những cái bệnh nhân ở cái mức độ khác nhau. Bệnh nhân này là siêu loại 1 hay là bệnh nhân loại 3 nửa múi hay là bệnh nhân loại 3 cả múi ạ? In super class 1, they're usually with an overjet of 2 to 4 millimeter, and usually you can tackle it with class 3 elastics with or without IPR. With an overjet between 4 to 6 millimeter, it's usually considered a half class 3 as in this photo. And you can usually tackle it with a sequential lower distalization. And for full class 3s, usually the overjet is more than 6, and we tackle it with extraction or surgery intervention. Thì tùy cái từng loại mình sẽ có cái cách điều trị khác nhau ạ. Cái loại siêu loại 1 cái cắn chìa nó từ 2 đến 4 mm thì mình có thể sử dụng là chun loại 3 kèm theo cắt kẽ. Với cái loại mà khớp cắn loại 3 nửa múi, cái cắn chìa từ 4 đến 6 mm thì mình có thể làm di xa hàm dưới tuần tự. Còn với cái loại mà sai khớp cắn cả múi, cắn chìa trên 6 mm thì mình có thể cân nhắc tới việc là nhổ răng hoặc là thậm chí là phẫu thuật ạ. So for super class 1 and half class 3, you usually will find anterior crossbites with midline deviation. And for full class 3s,
usually you will find in anterior open bites. Thì với hai cái loại mà nhẹ hơn ấy, thì thường nó sẽ đi kèm theo là cái cắn chéo ở vùng răng cửa với lại lệch đường giữa. Còn với cái loại mà nặng hơn cả múi thì thường nó sẽ đi kèm theo là cắn hở vùng răng cửa. So some of the treatment protocols for anterior open bites are either proclination of incisors, using power ridge and arch expansion modalities with Invisalign, suitable for upright or retrocline incisors with mid-face deficiency. Thì ở đây là các cái lựa chọn điều trị cho những cái ca cắn hở. Thì mình có thể là làm ngả cái răng cửa, thì sử dụng cái tính năng power ridge và nong hàm. Thì cái này nó sẽ áp dụng ở cho những cái ca mà răng cửa nó mọc thẳng hoặc là nó hơi bị ngả lưỡi, và với những cái trường hợp mà nó bị kém phát triển tầng mặt giữa. Or utilizing extrusion of incisors with the multi-tooth extrusive attachments known as G4 and elastic reinforcement indicated in anterior open bites with long, low facial height. Cái thứ hai mình có cái lựa chọn điều trị là làm chồi các cái răng cửa. Thì cái này mình sẽ lợi dụng cái loại là attachment làm chồi răng đặt trên nhiều răng. Đây là một cái tính năng của gói G4. Ngoài ra thì mình có thể sử dụng thêm chun để hỗ trợ và sẽ áp dụng cho cái ca mà có cắn hở răng cửa và có cái mặt dưới dài. And with intrusion of posteriors to correct the anterior open bite with the intrusive force from aligners or using tats indicated in anterior open bites with dolicho facial pattern. Và cuối cùng là mình sẽ có một cái cách điều trị, đó là mình sẽ đánh lún các cái răng sau. Thì cái việc đánh lún này có thể là dựa vào cái lực làm lún ở trên khay, hoặc là thậm chí là kết hợp thêm là với vít. Và cái này áp dụng cho những ca có cắn hở răng cửa và bệnh nhân mặt dài. And this is a photo of the G4 innovation with 4 extrusive attachments on the upper incisors for extrusion of 1, 2 to 2, 2. Đây là một cái hình ảnh là cái attachment làm chồi răng và được đặt trên toàn bộ nhóm răng cửa hàm trên. Đây là một cái tính năng của gói G4. So some of the protocols for class 3 correction are extrusion of upper or lower anterior teeth, intrusion of upper or lower molars, combination of 1 and 2, or proclination of upper incisors and retroclination of lower incisors, which is known as dental compensation, or option for surgery are some of the treatment protocols for class 3 correction. Ở đây là một số những cái cách để mình điều trị cái ca loại 3. Và mình sẽ thấy là đầu tiên là có làm chồi của cái răng cửa hàm trên và hàm dưới, hoặc là làm lún các cái răng hàm trên hàm dưới. Cái thứ ba là mình có thể kết hợp của cả là chồi răng cửa và lún răng hàm. Cái thứ tư là mình cho phép ngả răng cửa hàm trên ra và mình nghiêng răng cửa hàm dưới vào phía lưỡi. Thì đây là bù trừ răng đó. Và cái cuối cùng là phẫu thuật. So the non-surgical class 3 approaches are either IPR, elastic jump, distalization, or extractions with class 3 corrections. Trong cái trường hợp mà mình điều trị không phẫu thuật ấy, thì mình có các cái lựa chọn như là cắt kẽ này, có cái bước nhảy bằng cách kéo chun này, di xa này và nhổ răng. So some of the case selection for anterior crossbites. Đây là một số những cái lựa chọn ca trong trường hợp mà mình có cắn chéo ở vùng răng trước. So this is the girl with anterior crossbite that comes into my office before her marriage. So this is her before and after. After the treatment, she got married immediately. Okay, so this is just like a miracle for her. Thì ở đây là một bệnh nhân nữ đến với phòng khám và trước khi mà cô kết hôn thì cô đi khám răng, và ảnh trước và sau thì sau khi mà được cái điều trị xong phát là cô đi kết hôn luôn. She is in her 30s, early 30s, with anterior crossbite, midline deviation. We have only one set of aligners for her with the 7-day protocol. Và bệnh nhân này là có 30 tuổi, có cắn chéo phía trước và cô ấy chỉ làm đúng một lượt khay thôi. Và bệnh nhân đeo khay là 7 ngày một khay. And from this amount of crowding, you see on the upper arch and the class 3 canine relationship over the buccal left. Sometimes we might plan to do extraction on her
However, for this case, we just did non-extraction with simultaneous expansion on the upper arch and sequential distalization on the lower arch to correct the class 3 and perform anterior retraction and to correct the midline. Lúc nãy mình có xem cái hình ở trong miệng đúng không ạ? Mình sẽ thấy là hàm trên thì chen chúc nhiều này, rồi hàm dưới thì mình thấy xem cái tương quan lại ba ở bên tay trái ạ. Mình có thể thường suy nghĩ là có thể là phải nhổ răng ở cái ca này. Tuy nhiên là cái bệnh nhân này được điều trị là không hề có nhổ răng ạ. Và chỉ có là mình làm nong hàm ở hàm trên và di xa tuần tự ở hàm dưới thì chỉnh lại cái tương quan loại 3 và đồng thời lấy cái khoảng để kéo lùi răng cửa. And this is the clean check. The goal is to do expansion on the upper arch and sequential distalization on the lower left posterior. As you can see, it is only class 3 on the left buccal and class 1 on the right buccal, with class 3 elastics designed to correct the class 3 as well. Ở đây mình có thể nhìn thấy là cái hình ảnh clean check thật của bệnh nhân, thì mình thấy là bên tay phải thì khớp cắn nó được loại 1 nhưng cái bên trái thì bị loại 3 rất là nặng. Nên do đó là cái cách điều trị là mình hàm trên nong hàm, hàm dưới là mình di sao tuần tự. Mình cũng nhìn thấy là có cái chỗ để mình kéo chum loại 3 đấy, cả hai bên. And this is her progress photos with class 3 elastics and no midline elastics, and we are able to correct her midline at the end of the treatment, and with a good interdigitation in the anterior overbite overjet, and the posterior interdigitation is solid. Ở đây mình có thể nhìn thấy là cái tiến trình, cái sự thay đổi vào trong cái tiến trình điều trị. Thì bệnh nhân này hoàn toàn là không hề đeo chum để chỉnh đường giữa, nhưng mà đến cuối điều trị thì mình đã có cái đường giữa nó thẳng và kết thúc vừa điều trị với cái khớp cắn ở hai bên nó lồng múi rất là tốt và cái khớp cắn ở vùng răng cửa cũng rất là tốt. This is the changes in the upper arch, and you can see the power of segmental distalization on the lower arch as well. Distalization is both powerful on the upper arch and on the lower arch, even though the construction of bone on the maxilla and on the mandible are different. Thì ở hình ảnh này mình thấy là sự thay đổi về cái cung hàm ở trong cái quá trình điều trị, và mình thấy là cái di xa tuần tự ở hàm dưới nó rất là hiệu quả. Như vậy là cái di xa nó không chỉ có hiệu quả cho hàm trên mà nó hiệu quả cho cả hàm dưới nữa, mặc dù là mình biết là cái mật độ xương của hai hàm nó khác nhau. Okay, this is her changes in her lateral profile. The prognathic mandible had resolved a lot, and the facial profile has changed tremendously. Đây là cái hình ảnh cái mặt nghiêng bệnh nhân thay đổi. Mình thấy là cái hàm dưới nó được kéo lùi rất là nhiều và cái mặt nghiêng nó đã thay đổi rất là nhiều luôn. Even though it's a little bit of still prognathic, but it is so much better than the initial condition. Mặc dù mình thấy kết thúc là nhìn bệnh nhân vẫn hơi khô đúng không ạ? Nhưng mà nó đã tốt hơn ban đầu rất là nhiều. So with easy mechanics and a careful diagnosis and treatment planning, you're able to treat this type of class 3 anterior cross bites with a lot of ease and the harmonization of her facial profile while smiling and her lateral view. Và như vậy là mình thấy là nếu mà mình có một cái chẩn đoán đúng ạ, mình đưa ra một cái kế hoạch điều trị đúng thì mình sử dụng cái cơ chế rất là đơn giản, mình đã có thể điều trị được cho bệnh nhân này. Thì mình thấy là cái nụ cười của bệnh nhân cũng như là cái mặt nghiêng của bệnh nhân sau điều trị nó đều hài hòa hơn và nó đẹp hơn trước điều trị rất là nhiều. The next case is also a very interesting class 3 non-extraction patient. Okay, this is her smile before and after. Đây là một bệnh nhân tiếp theo, cũng có một ca rất là thú vị ạ, hình ảnh trước và sau của điều trị của bệnh nhân. She is in her middle age, presented with anterior crossbite and midline deviation. We have two sets of aligners for her. You can see that she is class 3 on the right, class 1 on the left, midline deviated to the left on the lower arch. Ở đây là một bệnh nhân là tuổi trung niên, có cắn chéo vùng răng trước và có đường giữa bị lệch. Thì mình có thể nhìn thấy là bên trái thì khớp cắn nó loại 1 nhưng mà bên phải thì khớp nó loại 3 và đường giữa hàm dưới thì nó lệch sang bên trái. We didn't do any extractions, but we plan to do implants after the treatment. Ca này hoàn toàn không nhổ răng ạ. Sau điều trị thì mình đặt implant cho hàm dưới. Okay, so this is her before and after with a total of 6 aligners that adds up to 1 year and 9 months of treatment
with simultaneous movement on the upper arch and lower arch. Ở đây là cái bệnh nhân này cũng chỉ là một lượt khay thôi ạ, nó có 60 khay và kết thúc là sau 1 năm 9 tháng. Em xin lỗi ạ, có 2 lượt khay ạ. Và cái cách di chuyển là di chuyển đồng thời cả hai hàng. This is her intercourse. As you can see, we only did class 3 elastics for her to correct her class 3 malocclusion and her midline deviation. Và mình có thể thấy là cái hình ảnh và tiến triển trong quá trình điều trị thì với bệnh nhân này mình cũng duy nhất là chỉ kéo chun loại 3 thôi, nhưng cũng chỉnh được cả đường giữa. With the 7-day protocol, we're able to finish the treatment with Invisalign together with the prosthodontic work. Và bệnh nhân cuối cùng là thay khay 7 ngày một khay, và cái hình ảnh cuối cùng ấy là bệnh nhân đặt luôn cả implant và có phục hình hoàn thiện trong miệng. Everything, including the implant, in 2 years and 4 months. Tổng cộng cả implant nữa là 2 năm 4 tháng. Okay, this is the changes in the upper arch and lower arch. The tip here is we preserve the lower wisdom teeth for anchorage for the derotation of this 3-5. Ở đây mình nhìn thấy cái sự thay đổi của từng cung hàm, và mình thấy là mình giữ lại cái răng 4-8 để làm neo chặn để giúp xoay lại cái răng 4-5. Okay. This is the changes before and after. It's really nice with a good solid posterior occlusion. Đây là hình ảnh trước và sau điều trị, mình thấy là kết thúc khớp nó rất là tốt ạ. The anterior crossbite and midline are corrected. Mình đã chỉnh được cái cắn chéo phía trước cũng như là lệch đường giữa. This is the changes in the cephalometric. The facial profile is more harmonized and she looks younger after the treatment. Mình xem cái phim xếp cái sự thay đổi trên phim xếp cũng như là cái mặt nghiêng, thì sau điều trị thì cái mặt nghiêng hài hòa hơn và bệnh nhân nhìn trẻ hơn so với trước điều trị. Okay, the harmonization. Cái cơ ở xung quanh nó cũng rất là hài hòa. It's more aesthetic appealing. Nhìn mặt nghiêng thì đã thẩm mỹ hơn. And this is also published in the white paper as well. If you want the details, maybe you can ask the Invisalign team. Cái ca này cũng đã được xuất bản rồi ạ. Nếu mà các bác sĩ muốn có chi tiết của ca này thì có thể liên hệ với công ty Invisalign. We'll look at another anterior crossbite case, okay, in which our incisor extraction. Okay. Bây giờ mình cũng xem một ca khác ạ. Còn loại 3 cắn ngược nhưng mà mình nhổ răng cửa hàm dưới. He is a teen patient in his 16 years of age with anterior crossbite and full class 3s. We had 2 sets of aligners for him. Ở đây là một bệnh nhân nam 16 tuổi có cắn chéo phía trước và loại 3 cả múi, và cái ca này thì mình nhổ răng cửa. This is a very severe case, okay, with class 3 on the right and on the left. The midline is coincident with each other, but the anterior crossbite is severe with a long face syndrome. Thì cái ca này là một cái ca rất là nặng ạ. Mình sẽ xem cái mức độ loại 3 ở cả hai bên, cũng như là mình thấy là cái phía trước nó có cắn chéo, mặc dù là đường giữa bây giờ thì nó thẳng, và cái bệnh nhân này ngoài ra còn có mặt dài nữa. So we extracted the teeth after that is traumatic, that is 4-1, okay? The goal is to do upper simultaneous expansion, lower arch to do sequential distalization for together with the 4-1 space closure. Ở đây kế hoạch điều trị là hàm trên mình nong hàm và bằng cách là dịch chuyển đồng thời tất cả các răng. Còn ở hàm dưới thì mình di sao tuần tự, đồng thời là mình nhổ cái 41 là cái bị chấn thương và mình đóng khuếch khoảng của 41 nữa. So initially it was impossible to correct the crossbite with just one incisor. However, we are going to do one incisor extraction, and together with distalization, we are going to make maximum anchorage and maximum anterior retraction for the class 3 correction in this case. Cái ca này thì bị rất là nặng, do đó nếu mà mình chỉ nhổ có một răng cửa thì không thể nào đủ chỗ để mình chỉnh cái cắn ngược răng cửa. Nên là đồng thời ở đây là mình có làm kèm theo là cả di sa của mình, làm neo chặn tuyệt đối để đảm bảo có đủ khoảng để kéo lùi tối đa cái răng cửa vào. So this is him with the class 3 elastics and the lower one incisor extractions. We are able to correct the anterior crossbite after 2 years and 2 months. However, it's a little bit retrocline on the lower incisors,
and a bit of lower posterior crossbite. So what we had him on cross elastics for the second set of aligners. Ở đây mình có thể thấy là bệnh nhân này có nhổ răng cửa đúng không ạ, và đeo thêm cái chun loại 3 nữa. Thì sau hơn 2 năm thì mình đã chỉnh được 2 năm 2 tháng thì mình đã chỉnh được hết cái cắn ngược răng cửa rồi, nhưng mà ở cái chỗ này thì mình nhìn thấy là bệnh nhân hơi bị cắn chéo phía răng sau và bị răng cửa hàm dưới nó hơi bị quặp quá mức. Thế nên là mình làm tiếp thêm một cái lượt nữa để chỉnh lại trục của cái răng cửa, cho bệnh nhân kéo cái chun liên hàm để chỉnh cái cắn chéo phía sau. So let's take a look at the clincher for the additional aligners. The goal on the upper arch is to do further expansion and proclination of upper anteriors, because I still find the upper anteriors a little bit upright. On the lower arch, we tend to achieve proclination of the lower incisors and correction of the lower left 4-6 and 4-7 in posterior crossbite with the upper molar. Thì ở đây là cái clean check của cái lượt mà là mình làm thêm đó, thì mình có thấy là hàm trên của mình là tiếp tục và mình nong hàm tiếp ra nữa, và cái trục của răng cửa hàm hơi bị thẳng quá nên là mình cho nó ngả ra một chút. Còn ở hàm dưới thì mình chỉnh lại cái tọt của cái răng cửa hàm dưới, nó đang bị quặp quá, mình cho nó ngả ra ngoài. Đồng thời là mình phải chỉnh cái phần mà cắn chéo ở bên tay phải ạ. Okay, so this is him before and after the additional aligners. This is the upper arch and the lower arch. You can see here, okay, there's a bottom hook on the lingual of upper 6 and bottom hook on the lower 6 and lower 7 for cross elastic wear. Ở đây là cái sự thay đổi cung răng đúng không ạ? Mọi người có để ý là trên cái răng 16 ấy, nó có một cái button ở mặt trong, và ở trên răng 46, 47 nó có 2 cái button mặt ngoài. Đây là cái chỗ để mình kéo chun liên hàm để chỉnh cắn chéo. So we are able to correct the posterior crossbite near the end of the treatment. Vậy là đến đoạn cuối thì mình đã có thể chỉnh được cái cắn chéo phía sau. Because the transverse arch form for class 3 are usually wide on the lower arch. Mình biết là cái bệnh nhân loại 3 thì rất hay gặp cái kiểu là hàm dưới nó rất là rộng. This is his cephalometric change. He is a long face to start with. So after the treatment, he's still long face. We are not able to change his skeletal with just orthodontic treatment, but he is satisfied with with the changes with orthodontic. Thì mình xem cái sự thay đổi trên pincept ấy ạ. Lúc đầu tiên là bệnh nhân này mặt cũng vẫn rất là dài, thì mình không thể nào thay đổi được cái kiểu xương của bệnh nhân, thì mình chỉ chỉnh được răng thôi. Tuy nhiên là bệnh nhân đã hài lòng với là cái việc là chỉnh được răng. This is his panoramic changes. The roots are upright, neighboring the extraction of lower one. Okay, the teeth, mesial and distal, the root parallelism is good. Đây mình có thể nhìn thấy là trên phim pano thì các cái kết thúc và trục răng rất là thẳng song song. And this is his facial change. Cái sự thay đổi ở khuôn mặt. Okay, and we're going into anterior open bites, in which a lot of people are really scared of, because the high tendency of relapse is great, and sometimes the treatment protocols and treatment results are not as successful as Thì bây giờ mình sẽ sang cái ca mà loại 3 mà có cắn hở ở răng cửa ấy ạ. Thì có rất là nhiều bác sĩ sợ cái ca này ạ, bởi vì là nó rất khó điều trị và xong nó lại dễ tái phát nữa, và nó cũng không được thành công như là những cái kiểu ca loại 3 khác. So how to diagnose an anterior open bite? To make it short, anterior open bite prototypes are classified as simple open bite and compound open bite. For simple open bite, inline. And for compound open bite, it is from premolars to premolars. Ở đây ạ, để mình phân loại cái loại mà cắn hở răng cửa ấy ạ, thì mình sẽ phân thành 2 loại là loại đơn giản và loại phức tạp. Thì cái loại đơn giản thì cắn hở nó chỉ ở từ răng nanh đến răng nanh thôi, còn cái loại phức tạp thì nó sẽ mở rộng đến cả vùng răng hàm nhỏ. Simple open bites are easier to treat than compound open bites. Thì tất nhiên là cái loại đơn giản nó sẽ dễ trị hơn loại phức tạp ạ. So common anterior open bite extraoral features are usually dolichocephalic, tongue thrusting habits, mouth breathers, clockwise rotation of mandible, straight to concave profile
with increased gonial angle and a maxillary base that is inferiorly placed. That means the maxilla is more distal. Thì đây là một số những cái đặc loại 3 mà cắn hở ấy ạ, thì thường là cái hàm dưới nó sẽ xoay xuống dưới và cái góc conian, góc hàm ấy thì nó sẽ mở tăng nhiều so với bình thường. Bệnh nhân thường kèm theo là cái tật đẩy lưỡi và thở miệng, và cái mặt nghiêng thì thẳng, hoặc là bệnh nhân mặt nghiêng sẽ hơi bị lõm. Và khi mà mình so sánh hàm trên và hàm dưới thì mình thấy cái hàm hơn nhiều so với hàm dưới. And the crowding with midline deviation, narrow maxillary arch with procline upper incisors. Ở trong miệng thì mình có thể gặp cái cảnh là mình sẽ thấy có chen trúc nhẹ này, rồi lệch đường giữa này, rồi hàm trên thì hẹp và sẽ có cái răng cửa hàm trên thì chìa, tức là nó ngả môi. Fish mouth appearance with soft tissue dysfunction, posterior crossbites with mandible plane cants downward. Nếu cái ca mà bị nặng hơn thì cái ca như là cái miệng cá và sẽ có các cái bất thường về cái mô mềm và sẽ có cắn chéo phía sau, và cái mặt phẳng nhai của hàm dưới ấy, nó sẽ nghiêng xuống dưới. So some predictable anterior open bite indications if you are challenging open bite patients. These are some of the indications you should look for. Simple open bites with procline incisors, spacing between incisors, narrow upper arch, teeth, and only dental issues. They are easier to tackle than other types of anterior open bites. Khi mình nói đến cái ca cắn hở thì nó cũng có những cái ca mà nó sẽ dễ làm hơn, và những cái ca khó làm hơn. Thì đây là một số những cái đặc điểm của cái ca mà dễ làm hơn ạ. Thì đó là những cái ca mà cắn hở mà gọi là dạng đơn giản, đúng không ạ? Nó chỉ cắn hở từ răng nanh đến răng nanh thôi. Cái thứ hai là mình có cái răng cửa nó đang ngả môi, và mình có cái khe thưa ở giữa các cái răng cửa, hàm trên thì hẹp và có các cái răng sau nó đang ngả lưỡi, và cái vấn đề này nó chỉ là vấn đề của răng thôi. Okay. So some of the treatment modalities for anterior open bites different from anterior cross bites are: you need to check the habits, whether they have tongue thrusting or mouth breathing, their aesthetics, and the... Mình sẽ có một số những cái cân nhắc khi mà mình đưa ra cái lựa chọn điều trị. Thứ nhất là mình phải xem bệnh nhân có thói quen xấu hay không, và bệnh nhân có bị đẩy lưỡi hay không. Mình đánh giá cái thẩm mỹ của bệnh nhân và mình xem cái cơ học để mình điều trị cái ca này. So in habits, we are looking for anything that is thumb sucking, tongue thrusting, mouth breathing, or reverse swallowing. Nói về thói quen xấu ấy, thì mình có mấy cái thói quen xấu như là mút ngón tay này, đẩy lưỡi này, thở miệng này, hay là bị nuốt ngực ạ. In aesthetics, we'll look for the amount of incisal and gingival display. If it's already very gummy, you don't want to extrude the anterior incisors too much, or else you'll become even more gummy. The smell arc and the relationship of the maxillary incisors with the lower lip curvature. Nói về thẩm mỹ thì mình sẽ xem xét các cái yếu tố, đó là cái mức độ lộ của răng cửa hàm trên cũng như là lợi khi mà bệnh nhân cười, rồi xem đánh giá cái đường cười ạ. Cái tiếp nữa là mình sẽ đánh giá cái tương quan của cái rìa cắn của cái răng cửa hàm trên so với cái môi dưới. For mechanics, you can deal with it by anterior retroclination, pure extrusion, or posterior intrusion to fix the anterior open bite. Thì về cái cơ học để mình điều trị thì mình có thể là làm ngả trong các cái răng cửa, hay là mình làm đánh lún các cái răng hàm. So with Invisalign or brackets, anterior retroclination, that means lingual crown torque, and this can be induced with optimized extrusive attachments with no conventional attachments needed, and usually indicated for procline incisors in spacing or mild crowding. Thì khi mà nói về cái cơ chế để điều trị thì cả thì mắc cài hay cả khay thì mình sẽ làm nó cũng tương tự nhau thôi ạ. Để điều trị các cắn hở thì mình có thể là cho ngả lưỡi cửa, và cái này thì với Invisalign thì mình có thể sử dụng kèm theo các cái attachment làm chồi mà không cần phải dùng cái loại truyền thống nữa. Cái loại làm chồi này loại tối ưu hóa, và
áp dụng ở trên những cái ca mà răng cửa nó đang chìa sẵn á, và mình đang có khoảng sẵn, hoặc là bệnh nhân đang hơi chen chúc nhẹ thôi. Or you can tackle the anterior open bite with anterior pure extrusion with multi-tooth extrusive attachments, the G4, or reinforce it with the elastic up and down wear. Indicated in patient with good incisal inclination and with small arc considerations. Cái cách thứ hai đó là mình làm chồi tuyệt đối các cái răng cửa. Thì với trường hợp mà làm chồi tuyệt đối thì mình cần có những cái attachment loại tối ưu hóa, loại chuyên để làm chồi, và mình có thể hỗ trợ thêm bằng cái chun liên hàm, và cái này thì nó sẽ áp dụng cho những cái trường hợp mà cái góc của răng cửa nó đã tốt sẵn rồi, nó đã lý tưởng sẵn, và mình cần phải cân nhắc đến cái đường cười của bệnh nhân. You can also tackle it with posterior intrusion with intrusive forced liners or tags indicated in long face dolichofacial pattern. Và cái cuối cùng là mình sẽ đánh lún các cái răng sau, thì cái này nó là cái lực làm lún tắc của khay, hoặc là có thể là kết hợp thêm cả với vít, và áp dụng cho những cái ca mà bệnh nhân mà có mặt dài, chiều cao tầng mặt dưới nó dài. So the protocols for anterior open bite correction are either extrusion of upper or lower anterior teeth, or a combination of anterior extrusion and posterior intrusion, or surgery or jump simulation. You can prescribe under your prescription form. Thì các cái protocol điều trị của mình khi mình điền form, mình có thể là làm chồi cái răng cửa hàm trên hàm dưới, hoặc là làm chồi răng cửa và kết hợp với cả phải đánh lún vào răng hàm, lập nhảy khớp, hoặc là bước nhảy. Cái này thì mình chỉ định ở trên cái form điều trị mình điền. So some of the non-surgical anterior open bite approaches that is different from anterior crossbite is 7, tongue training, okay? 1 to 6 is similar with anterior crossbite correction, except for the soft tissue exercise. Thì nó cũng giống như là cái ca mà có cắn chéo răng cửa như lúc nãy mình đã bàn tới, nó chỉ khác cái điểm số 7 là mình phải tập luyện lưỡi. Cái ca mà có cắn ngược răng cửa mà không có cắn hở thì mình không phải tập lưỡi. So let's go over a few cases with anterior open bites. Very interesting and a lot to learn. Okay, the first is the boy that comes into my clinic. We utilize the G4 innovation for him. Elastic. Thì ở đây là một cái mình sẽ xem qua một số ca rất là thú vị. Cái bệnh nhân này là bệnh nhân đến phòng khám và mình thấy là có cắn hở rất là nặng, đúng không ạ? Cái ca này điều trị bằng khay cùng với chun. He was originally a surgical patient but refused to go into surgery. He came with an anterior open bite and a full class 3. We did 2 sets of aligners for him with lower force extractions. Thì đây là một cái, thực ra bản chất cái ca này là một cái ca phải đi phẫu thuật, nhưng bệnh nhân đã từ chối không chịu phẫu thuật, thì do đó là mình phải cố để điều trị chỉnh răng. Bệnh nhân có cắn hở ở phía trước rất là nặng và có loại 3 rất là nặng, thì có phải làm 2 lượt khay cho bệnh nhân này với cái. This is his clean check with an aligner of 87. On the upper arch, our goal is to do simultaneous expansion, anterior extrusion, and posterior intrusion to correct the anterior open bite. Adopt the maximum anchorage for 3-4 and 4-4 space closure. Thì ở đây là kế hoạch điều trị, mình xem cái clean check của bệnh nhân này ở hàm trên thì là mình nong hàm và làm chồi răng hàm để hỗ trợ đóng cái cắn hở, còn ở hàm dưới thì mình nhổ 2 cái răng 4, sau đó mình kéo lùi tuyệt đối với neo chặn. You have the extrusive attachments in the anterior and posterior intrusion on the molars and premolars. Đây là cái hình ảnh về tính năng của cái gói Invisalign G4 nó sẽ gồm có cái răng cửa và có cái phần mà làm lún cái răng hàm. The treatment, you can see that with class 3 elastics and his compliance, we are almost able to reduce his anterior. At the end of 2 years, we're able to correct his anterior open bite and class 3 malocclusion with just a little gap in between the extraction space. Đây là cái hình ảnh trong cái quá trình điều trị của bệnh nhân, mình thấy là khoảng tầm 7 tháng
thì mình đã đóng được rất là nhiều cái cắn hở ở phía trước rồi đúng không ạ? Mình cũng đóng được tương đối cái khoảng nổ răng, và ở cái thời điểm mà khoảng 2 năm thì mình đã đóng được cái cắn hở, chỉnh được ở phía trước và đã. This is the additional aligners, the clean check. The goal on the upper arch is to do bisettling with minimum anterior proclination. And on the lower arch, we aim to further tighten the extraction spaces with Ghost IPR. As you can see here, it's a 0.2 IPR. We don't do the IPR or like digital power chain. Ở đây là cái clean check của cái lượt mà thứ hai, thì ở hàm trên thì mình tiếp tục và mình nong hàm thêm một chút và ổn định cái khớp cắn và mình cho ngả cái răng cửa ra một chút xíu. Còn ở trên hàm dưới thì mình đóng nốt cái phần khe thưa ấy. Các bác sĩ có thể nhìn thấy có hai cái cắt kẽ 0.2 mm ở giữa răng 3 và răng 5. Cái này gọi là IPR giả, thì nó không cắt ở trên miệng, thì nó chỉ giúp, nó giống như là cái chun chuỗi ấy, nó giúp siết cái kẽ mà nó đang có cái khe thưa thôi. Okay. So this is the changes in the upper arch and lower arch. The arch form are expanded nicely. Đây là cái sự thay đổi của hàm trên và hàm dưới, thì cái cung hàm được nong rộng rất là đẹp. Okay. The bite, it's ideal at the end of the treatment. Và đến lúc cuối điều trị thì mình thấy cái khớp cắn rất là tốt. The arch form, upper and lower arch form. Đây là cái hình ảnh đoạn cuối đấy ạ, hàm trên hàm. And look at his changes over the cephalometric with the bite closure at the end of the treatment and the balance of the facial profile. Thì mình cũng xem cái phim xếp để mình xem cái sự thay đổi cái mặt nghiêng cũng như là cái sự đóng của cái cắn hở. This is him before and after. Okay. We extracted all his wisdom teeth, including the lower four, because we want to aim for maximum anchorage on the lower arch. Mình đã nhổ hết tất cả các cái răng khôn của bệnh nhân ạ. Hàm dưới thì mình nhổ răng và nêu chọn tối đa. Okay. The muscle exercise or the tongue training with gum chewing exercise, I adopt this exercise from Dr. Kondo from Japan. If you're interested, you can Google and check the tongue training with gum chewing and way or the protocols for solving anterior open bites. Dành cho những cái bệnh nhân mà bị cắn hở ấy, thì cái bài tập này có áp dụng từ bác sĩ Kondo người Nhật Bản, thì các bác sĩ có thể lên Google và tra cái bài này là cái bài tập lưỡi hay là cái bài tập mà nhai kẹo cao su ấy. Okay, so the next case is another girl with anterior open bite. We tackle her with the G4 innovation as well. With anterior open bite, hand mandibular plane angle with tongue thrusting and 2 set of aligners for her. Và đây là một bệnh nhân nữ, cũng là một bệnh nhân mà loại 3 cắn hở ở phía trước. Bệnh nhân nữ này 22 tuổi và có cái chiều cao, cái tầng mặt dưới nó lớn và có cái tật đẩy lưỡi. Bệnh nhân này cũng phải làm 2 lượt khay. She is more crowded than the last patient with a lot of tipping over lower 7. Okay, and during this time, I'm more experienced with the system. I to design a good attachment for mesial uprighting. So in the following 2 cases, I'm going to talk about a little bit about molar uprighting. Ở đây mọi người để ý là cái ca này chen chúc nhiều hơn cái ca trước, mà mình để ý cái răng 47 ạ. Nó kẹt rất là nhiều vào cái chỗ răng 46. Thì lúc mà làm cái ca này thì cô đã rất là có nhiều kinh nghiệm rồi. Thế nên là cô sẽ dựng, tí nữa cô sẽ chỉ cho mình cái cách làm sao để dựng được cái răng hàm nó bị đổ. We did do extraction on her. Okay. So we have the G4 innovations for her. This is her intraoral condition. Cái ca này không nhổ răng ạ, và cô chỉ áp dụng các cái tính năng của gói G4. Và đây là các hình ảnh mà của bệnh nhân ở giữa điều trị, trong cái tiến trình điều trị ạ. Besides leveling and alignment, we utilize upper expansion together with midline elastics to correct her midline issues. Cái ca này thì hàm trên thì mình nong hàm và chỉ có làm phẳng, làm đều cái răng thôi. Và ở ca này thì có sử dụng cái chun chỉnh đường giữa để chỉnh lại cái đường giữa. At the end of almost 2 years, we're able to finish her with good posterior interdigitation
with midline coincident with each other on the upper and lower arch. Mình thấy là khoảng gần 2 năm, 1 năm 8 tháng thì mình đã kết thúc được cái ca với lại cái khớp cắn phía sau nó rất là tốt và cái đường giữa nó đã thẳng. Can you see my attachment at 7 months? Okay. I like to use the horizontal CRT for molar uprighting. Okay. It has to be sturdy and rigid and steady, and the aligner fits good over the attachment. Ở đây ạ, thì ở cái khoảng 7 tháng mọi người có để ý là có nhìn thấy cái attachment ở trên các cái răng hàm không ạ? Các cái răng hàm lớn ấy, thì khi mà dụng cái attachment để dựng răng ấy, cô rất là thích dùng cái attachment ngang, và nó còn cần phải là to khỏe và nó cứng chắc, khay nó phải thật là ôm khít sát ở những cái attachment này thì nó mới giúp phải dựng cái răng lên được. Okay, so you can see that upper and lower changes, especially the lower, okay, 7s, okay, you can see that it's uprighted nicely with a good design of attachment. It doesn't have to be fancy, but it needs to be rigid and sturdy. Thì ở đây ạ, mọi người có thể nhìn thấy là cái sự hình thay đổi của cái cung răng, nhất là hai cái răng 7 hàm dưới ạ, thì nó đã được dựng lên. Mình thấy là cái cách mình dùng attachment ấy nó không cần phải là dùng cái gì hoa mỹ đâu, nhưng mình chỉ cần một cái nó phải cứng chắc và nó phải đảm bảo nguyên vẹn trong cái quá trình của mình sử dụng. This is the before after and the power of the G4. You can see the G4 helps with the extrusion of the upper and lower incisors. Thì đây là cái hình ảnh trước và sau điều trị, trước và giữa. Thì mình thấy là cái gói G4 ấy, với những cái attachment làm chồi, nó giúp làm chồi cái răng cửa rất là tốt. And you might be wondering, how could I usually have so good posterior interdigitation? Because I usually do finishing and detailing with this up and down elastics at the final stage, in which if I find there's posterior open bite, I will tend to cut the aligner and then we pull triangular up and down elastics for the finish and detail. Mọi người có thể thắc mắc là làm tại sao cô có thể kết thúc được tất cả những cái ca của mình với cái lồng mũi phía sau rất là tốt. Đó là bởi vì là cô luôn luôn kết thúc. Nếu mà đến đoạn cuối điều trị em mà phát hiện ra có cắn chéo ở phía sau, cô luôn luôn cho bệnh nhân đeo cái chun zigzag, cái chun hàm trên hàm dưới liên hàm đấy ạ, để đóng khay ở phía sau và bệnh nhân phải đeo cái chun liên. Sorry. Okay. So posterior bisettling with triangular elastics. Okay. Mình sẽ đóng cắn bằng cái chun tam giác. This is her before and after. Her lateral profile is more harmonized. The prognathic lower lip is more is a lot better aesthetic at the end. Thì đây là cái hình ảnh bệnh nhân trước và sau điều trị ạ. Cả phim xếp, và mình thấy là cái môi dưới ban đầu nó hơi nhô đúng không ạ? Nó đã được kéo lùi lại, nhìn nó đã hài hòa hơn. Panoramic, as you can see, is mesially tipped. Of the treatment, the angulation is uprighted with just a good design attachment. Cái răng 47 ấy, mình xem trên pano ban đầu nó rất là đổ, bị kẹt hẳn vào cái chỗ cổ răng 46, nhưng mà chỉ dùng mỗi khay và attachment, thiết kế nó hợp lý là mình dựng được cái răng này rồi. Okay. So in the next patient is also an anterior open bite. This is the before and after, and we did mesialization for her, a whole unit molar mesialization. Thì một bệnh nhân tiếp theo cũng là một bệnh nhân mà có cắn hở phía trước, và ở cái bệnh nhân này cái kế hoạch điều trị lại là di gần, mình đã di gần cả một múi răng ở cái bệnh nhân này luôn. So the problem list is a class 1 procumbence with mild crowding, midline shifting, big decay over 4/6. I love big decay and I love to extract big decays. Tongue thrusting and anterior open bite. Thì ở đây mình thấy là có cái bệnh nhân này là có sorry. Sorry. Yeah. Thì bệnh nhân này có loại 1 ạ, có chen trúc nhẹ, đường giữa thì bị lệch và có một cái lỗ sâu rất là lớn ở trên răng 46. Cô rất là thích mấy cái răng mà đã sâu sẵn rất là to, mình rất là dễ quyết định nhổ nó đi. Bệnh nhân này có thói quen xấu đẩy lưỡi và có cắn hở răng cửa. And this is the lateral profile. She has a good E-line and the nasal mình nhìn cái mặt nghiêng ạ, thì đấy là đôi thì nhỏ, mặt nghiêng thì lồi. An acute nasal labial angle indicates extraction.
Và những cái ca như thế này nó cần nhổ răng vì cái góc mũi môi nó lại nhỏ. 18 years old with anterior open bite and a big decay over this area. Okay, 4-6. And moderate anchorage preparation was designed for her with 3 sets of aligners, and the total treatment time was 2 years and 8 months. Thì đây là một bệnh nhân nữ 18 tuổi và có một cái lỗ sâu rất là lớn, và bệnh nhân này thì mình làm neo chặn trung bình, phải làm 3 lượt clean check, lượt đầu 79, lượt 213 và lượt 29 khai, tổng thời gian là 2 năm 8 tháng. So we plan to extract this 4-6 and mesialize the 4-7 to close the extraction space. Thì ở cái ca này là mình nhổ cái răng 46, sau đó mình đã di gần răng 47 đóng khoảng. Because 4-6 is a hopeless teeth, so we utilize 3-5 extraction and 4-6 extraction on her with a conventional attachment design with moderate anchorage, 4-7 mesialization, anterior incisor extrusion with lower molar intrusion and class 3 elastics. Vậy tổng kết cái kế hoạch điều trị thì nó gồm có nhổ 2 cái răng 5 hàm trên cộng với răng 35 và răng 46 vì cái răng ấy nó hỏng, và mình thiết kế dùng các cái attachment truyền thống, neo chặn trung bình và di gần cái răng 47 mình cũng làm chồi các cái răng cửa hàm răng cửa và đánh lún các cái răng hàm và dùng thêm chu loại 3 nữa. And this is the staging for her. As you can see, the key here is to look at this mesialization of the 4-7. It starts on the final stages when all the other teeth are not moving, okay, and the anchorage is preserved. Ở đây mình xem cái staging mình để ý là cái răng 47 nó chỉ được di gần ở đoạn cuối của điều trị, khi mà những cái răng phía trước ấy nó đã hoàn thành cái chuyển động rồi, nó đứng im rồi, nó sẽ đảm bảo cái neo chặn để cho cái việc di gần. This is her changes over time. Okay, as you can see, together with retraction, we're able to tackle her anterior open bite after 1 year and 3 months. Thì cùng với cái việc mà mình nổ răng, mình kéo lùi mình cũng xử lý luôn được cái cắn hở răng cửa nữa. Okay. And after a few additional aligners, we're able to mesialize the 4-7 into the extraction space and with a good root uprighting condition. Cái di gần răng 47 nó hơi vất vả đúng không ạ? Phải mất mấy lượt thì mình mới kết thúc được cái di gần mà cái trục răng nó thẳng. This is the changes on the upper arch. Đây là sự thay molar here. Okay, the position is good and the angulation is good. Thì mình có thể để ý đến đoạn cuối điều trị thì cái răng This is her smile. đây là nụ cười bệnh nhân ạ. The gummy in the middle results from the use of elastics. Okay, so on the second set of additional aligners, we remove the elastics and we do a little bit of intrusion for her to correct the gummy smile on her. Ở cái đoạn ảnh ở giữa là ở giữa điều trị bệnh nhân nó bị cười hở lợi nhiều vì mà dùng chun, thế nên là ở cái lượt tinh chỉnh thứ 2 thì bác sĩ đã loại bỏ cái chun và đánh lún một chút để cải thiện. Her change in the lateral profile. Đây là sự thay đổi về mặt nghiêng. And on the X-ray, you can see that the root axis for the 4-7 is rather powerful. It's good. So the system is rather powerful if you have a good staging design for the anchorage preparation for mesialization. Ở đây mình có thể thấy là đến lúc kết thúc thì cái trục của răng 47 khá là tốt. Như vậy là nếu mà mình biết cái cách thiết kế cùng attachment rồi staging thì cái khí cụ nó rất là hiệu quả trong cái việc mà di chuyển răng. This is her changes in the cephalometric. Đây là xem cái sự thay đổi trên phim xếp ạ. The angulation of the upper and lower incisors are nice.
Mình có thể nhìn thấy cái trục nghiêng của răng cửa hàm trên hàm dưới khá là đẹp ạ. So in severe, the tip and trick here is to do overcorrection. And the overcorrection means you do open bite into a deep bite on your clean check. And for severe deep bite, you have to finish it into a H2H or an open bite in order to get, you know, the difference between plastic and clinical. Và ở đây cái bí kíp của mình đó là khi mà mình điều trị ca cắn hở hay là điều trị ca cắn sâu thì mình đều cần phải điều trị lố. Tức là với một cái ca cắn hở thì mình phải kết thúc với một cái cắn phủ nó nhiều hơn bình thường khoảng 2 đến 4 mm. Còn với cái ca cắn sâu thì mình phải kết thúc với lại độ cắn phủ nó ít thôi, hoặc là cắn đầu đối đầu, hoặc thậm chí là phải cắn hở ra, bởi vì nó sẽ có cái sự chênh lệch của cái hình ảnh mà mình nhìn trên clean check và cái hình ảnh thực tế ở trên miệng bệnh nhân. If you're using a lot of Invisalign and you're facing a lot of issues, maybe you have to think again and implement overcorrection in your treatment, in your planning for clean check, because overcorrection is a big key and the big knowledge behind aligner design. Thì nếu mà các bác sĩ đang làm khay và mình cảm thấy là cái ca của mình tại sao nó lại diễn ra nó không tiến triển, nó lại không như là mình mong muốn, thì lúc ấy bác sĩ cần phải đi điều tra nghiên cứu lại và suy nghĩ về việc là có phải là mình chưa thiết kế cái phần mà chỉnh lố overcorrection ở trên khay của mình không. Thì đây là một cái cực kỳ là quan trọng. Thế nào để mình có thể there are as follows. Dental compensation in class 3 is usually evident, with the lower incisor will be a little bit retroclined after treatment. Brachycephalic with low medial plane angle has better prognosis. High angle with anterior open bite has poor prognosis. Khớp cắn loại 3 ở cái hàm răng vĩnh viễn đó. Thì cái đầu tiên là mình sẽ thấy là mình sẽ rất là hay phải làm cái bù trừ răng, sẽ phải hơi bị ngả lưỡi một chút sau điều trị. Và cái ca mà nó có cái mặt ngắn ấy, với cái góc mặt phẳng hàm dưới nó nhỏ, lúc mà bắt đầu điều trị ấy, thì nó sẽ có tiên lượng tốt hơn. Còn ngược lại cái ca bệnh nhân mặt dài với lại cái cắn hở ở phía trước mà khi mà bắt đầu điều trị thì cái tiên lượng ca đấy nó lại kém hơn. With control with class 3 malocclusions, midline correction is predictable with activations in the aligner or midline elastic movement already built into the aligner system. Sequential distalization is not only for upper arch, it's also very predictable on. Cái nữa đó là khi mà mình điều trị loại 3 với lại khay thì mình sẽ có thể kiểm soát được cái chiều đứng của bệnh nhân rất là tốt. Bệnh nhân ban đầu có cái lệch đứng giữa thì cái việc chỉnh đứng giữa nó cũng có tiên lượng rất là tốt. Thì bác sĩ có thể thiết kế ngay cái việc chỉnh đứng giữa ở trên khay, chun chỉnh đứng giữa. Một cái nữa đó là khi mà mình cần kéo chun loại 3 thì mình có thể thiết kế ngay cái kéo chun loại 3 ở ngay trên cái clean check của mình. Và cuối cùng đó là cái việc di xa thì nó rất là hiệu quả, không phải là chỉ với mỗi hàm trên mà cả hàm dưới đâu. Okay. So for the next section, we're going over some digital tools before we end for the day. Straightforward. So on your clean check, you have this button in which you can check. Thì ở đây phần cuối cùng nó sẽ là cái phần này nó sẽ khá là ngắn thôi trước khi mà mình sẽ kết thúc. Thì ở trên cái clean check mình sẽ có một cái công cụ là phân tích chỉ số Bolton ạ. Very useful when you are checking which tooth to extract and the amount of retraction that you are wanting. Bolton này nó rất là hiệu quả trong nhiều trường hợp để mình xem là hàm nào thừa, hàm nào thiếu kích thước răng, rồi mình xem mình nhổ cái răng nào. Here you know that we have maxillary excess. So extraction on the upper arch is more logical than extraction on the lower arch. And maybe by looking at this, you just want to do upper extractions and no lower extractions. Thì ví dụ ở các bệnh nhân này mình thấy là Bolton nó đang thừa hàm trên và như vậy là nếu mà mình định nhổ răng thì mình thấy là có khi mình chỉ nhổ hàm trên thôi, nó hợp lý hơn là. Another tool is the arch width, which shows the arch width on the upper arch and lower arch. Thì cái công cụ thứ hai là cái công cụ mà độ rộng khung hàm ấy, nó sẽ cho mình biết cái độ rộng khung hàm cả hàm trên hàm dưới. And the amount of expansion you have planned.
và nó cũng cho mình biết luôn là cái lượng nong hàm mà mình chỉ định cho bệnh nhân. Okay. The overjet and overbite, you know, in the old days, we had to use a ruler and we had to measure over the model, plaster model. But nowadays, we don't have to do that. There is this digital overjet and overbite calculation on the CleanCheck that you can pull out, and you can check the overjet and overbite relationship for your case. Thì cái công cụ tiếp theo là cái đo độ cắn chìa và độ cắn phủ ấy ạ. Chứ ngày xưa xa xưa thì mình sẽ phải cầm cái thước, đúng không ạ? Mình cầm cái mẫu hàm trên tay rồi mình đo. Nhưng bây giờ thì nó đã có cái công cụ số và mình cứ mơ ngay là cái ca này cắn chìa và cắn phủ nó là bao nhiêu mm. Okay. So with the overjet and overbite, you can see how much overjet and final overbite you get on your form. Thì ở trên đây mình có thể nhìn thấy luôn là sau cái điều trị thì mình đang để cái cắn chìa và cái cắn phủ hiện tại sau cái điều trị là mình đang chỉ định là. Okay. Time is very limited and we have a lot to share. 10 years of experience with Invisalign. We have a lot of journey and a lot of materials. And before we leave and depart each other, before we say goodbye, I will leave with you some of take-home messages. Thì cái công nghệ nó ngày nó thay đổi, đúng không ạ? Cái việc điều trị bệnh nhân của mình cũng thay đổi và cô cũng có đã rất là nhiều năm để điều trị với cái hệ thống Invisalign này rồi, hơn 10 năm rồi. Thì trước khi mà chúng ta chia tay thì cô cũng có một vài cái thông điệp mà muốn gửi gắm đến các bác sĩ ạ. We only can tackle with practice. Nó sẽ dễ làm hơn. Ví dụ những cái ca mà mình cần mở khớp nhiều hay là những cái ca mà thở ấy thì còn tốt hơn. So the combination of the innovations from Invisalign allows us to improve predictability with the 3S, the Smart 4 feature, the Smart Track material, and the Smart Stage technology. And they, to us, is just like bracket prescription, the wire type, and the wire sequence that we are more accustomed to. Thì mình thấy là Align thì cung cấp cho mình rất là nhiều những cái công cụ trong tay để giúp cho các cái chuyển động răng nó sẽ được tiên lượng tốt hơn, được kiểm soát tốt hơn. Thì nó có 3 chữ S là Smart Force Feature, Smart Track Material và Smart Stage Technology là cái vật liệu các cái tính năng thông minh và cái phân chia dịch chuyển. Thì nó cũng tương tự như các cái mà mình đang làm trên mắc cài ạ. Đó là mình gắn các cái mắc cài với các cái thông số khác nhau, rồi mình dùng các cái loại dây khác nhau, rồi mình thay dây với những cái dây có kích thước rồi cái hình dạng khác nhau. Nó cũng tương tự như vậy. Okay. So we'll skip this. So there are a lot of new and advanced procedures for hope of aligners. Như vậy là sẽ có rất nhiều cái hy vọng trong tương lai, đúng không ạ? Với cái việc mà điều trị về chỉnh má. And we're able to achieve excellent outcome with results much better than bracket system. Và mình sẽ hy vọng là mình càng ngày càng quen thuộc với cái công cụ, mình sẽ có được cái kết quả lâm sàng tốt hơn. If you know your mechanics and you move well. Nếu mà mình nắm được cái cơ chế nó tốt, đúng không ạ? Mình nắm được cái công cụ của mình tốt thì mình sẽ có cái tốt. There's always a different ways of doing things. In the old days, if we are going to look for direction, we use a map. But now we use the Google app. Everything is going digital. Mình có thể thấy là ngày xưa ấy, mình đi đâu đấy hoặc mình tìm đường ạ. Nhưng bây giờ mình không còn làm như thế nữa, mình sẽ dùng cái Google App, cái map ở trên máy tính. Orthodontic, it's also the same. Mọi thứ nó đều chuyển sang công nghệ ạ, và chỉnh nha cũng thế ạ. There is a paradigm shift from bracket to aligner system. Và ở đây mình thấy là có những cái sự thay đổi về hệ thống mắc cài. So the world is digital, Invisalign is digital, and your practice for now and the future is digital. So you need to be bold and be confident and make your move to make an end-to-end digital solution for your practice. Thế đang chuyển sang kỹ thuật số ạ. Và cái chỉnh nha bằng khay trong Invisalign thì nó cũng là một cái kỹ thuật số, và hiện tại hay là tương lai của mình nó đều là chuyển về luôn sẵn sàng. Mình phải trang bị cái kiến thức cho mình để có thể thích nghi được với sự thay đổi. But don't let digitization control you, okay? Your
patients. And this sentence, so this phrase, had brought out by Dr. Steiner, the founder many years ago. Thì đây là một cái câu danh ngôn của bác sĩ Steiner ấy, một người mà mình nghe tên là mình biết là rất là nổi tiếng xa xưa rồi đúng không ạ? Thì từ xa xưa ông ấy đã nói là kỹ thuật số ấy, nó không phải là, nó là một cái người phục vụ cho mình rất là tốt, nhưng nó không phải là người chủ tốt. Mình phải là cái người chủ đúng không ạ? Mình nắm cái công nghệ. Okay. So thank you all the doctors from Vietnam for having me today. I have a lot to share. Time is running out, so I might be a little bit rushing at the end, but I want to try to finish all the things that I have prepared for all of you. So have a good night, and I will just stop here for another few minutes. And if you have any questions, we can try to clear out, or you can leave me an email or contact through the email, and I might be able to help. Thì rất cảm ơn các bác sĩ ngày hôm nay đã còn ở đây và lắng nghe cái phần chia sẻ của bác sĩ Maki ạ. Và rất là tiếc là cái thời gian nó hơi bị quá một chút nên là đoạn cuối cô nói hơi bị vội đúng không ạ? Nhưng cũng rất là mong là các bác sĩ thông cảm. Và bây giờ cô sẽ để cho mình một vài phút mình có thể đặt câu hỏi. Các bác sĩ có thể nhìn thấy cái cô ạ. Thì mọi người có thể đặt câu hỏi trực tiếp với cô và cô hy vọng là sẽ giải đáp được cho mình ạ. Thì trước khi mà các bác sĩ mình kết thúc ạ, bọn em sorry Dr. Maggie, I think we can would you mind to answer like 2 or 3 questions? Yeah, sure. Yeah, No problem. Thank you so much. Yeah. Thì bây giờ mình sẽ trả lời một vài câu hỏi ạ. Trước khi cái phần trả lời câu hỏi, bọn em có một cái survey nho nhỏ, cái khảo sát nho nhỏ mời mọi người làm ạ. Thì nhờ bác sĩ Hà Anh sẽ đọc câu hỏi ạ. Hi, we just want to ask you about 3 questions. The first question is that how effective can Invisalign distalize, and especially in the situation when the sinus floor is low and the molars and premolars root are very close to the sinus floor. Is it predictable to do distalization? Yes. How effective is distalization? I think distalization is very predictable with the aligner system. You just need to know the staging for your distalization. There are many types of distalization. There's the frog pattern, the V pattern, the one by one. Okay, so to make it predictable, it is to move every teeth one by one after the another. That is the best. But usually with that protocol, it takes up a lot of time. Okay, so my protocol for distalization is to move 7 halfway. Then I start to move 6, and when 6 and 7 are at their final position, I start to move 4 and 5 together. And in this way, you have the posterior anchorage to move the 4 and 5. And after 4, 5, 6, 7 are at the final position, you start move the anterior. In this scare with the the flow of the sinus is slow, because the sinus, it's it's soft tissue. You just push it back. You're not going to break it. The sinus floor. Có một bác sĩ có hỏi là về cô có thể nhận xét về cái hiệu quả của việc là trong cái trường hợp mà hàm trên ấy ạ, cái xoang nó xuống rất là thấp rồi chân răng nó nằm ở trong xoang rất là nhiều, thì mình có liệu cái ca như thế mình có di xa được hay không? Thì cô nói là cái việc di xa thì nó rất là hiệu quả với Invisalign, và bác sĩ đừng lo lắng, chỉ cần bác sĩ thiết kế cái staging ấy, cái phân chia cái dịch chuyển nó hợp lý thì mình có thể di xa được. Thì có rất là nhiều loại staging khác nhau, mình có thể là di theo kiểu như con ếch nhảy ạ, tức là răng 7 đi xong rồi răng 6 mới. Thế thì tất nhiên là sẽ là hiệu quả mà mất rất là nhiều thời gian. Thì hãng thì có làm cái loại là răng 7 đi một nửa rồi răng 6 đi một nửa, rồi sau khi răng 6 một nửa răng 5 đi. Cô thì có biến đổi một chút, thì cái staging khi di xa của cô ấy là cô di răng 7 một nửa rồi bắt đầu di răng 6. Khi răng 7 và răng 6 kết thúc di xa thì nó sẽ dừng lại. Lúc đó thì cô sẽ di răng 4 và răng 5 cùng một lúc. Cái răng 4, răng 5 di xong thì cô mới di răng cửa. Tức là mình cũng chỉ lo ra thì nó đảm bảo là lúc mà răng 4 và răng 5 đi thì răng 6, 7 nó sẽ đảm bảo cho mình. Thì mọi người đừng lo về cái xoang ạ. Cái xoang mình khi mà mình đi xuyên qua cái xoang này nó không làm thủng hay làm hỏng gì xoang cả. Nó cũng chỉ là một cái mô trong cơ thể mình thôi, mình vẫn có thể dịch chuyển xuyên qua cái xoang ấy được. Thank you, Dr. Maki. We have another question about the posterior open bite. Some of the doctors are afraid that treating with posterior open bite. So how do you prevent it? How do you resolve it?
this is also very commonly seen with the Invisalign treatment. So just to make it short and straightforward, I think with posterior open bite, it's you are going to see less of it now because with the G7 and innovation of controlling the upper incisors and lower incisor inclination, it helps a lot. So with posterior open bite, you need to find what is the problem that induced the posterior open bite. Is it of tracking, or is it interferences in the anterior incisors? Once you know where the sole problem is, correct your posterior open bite. Một câu hỏi tiếp theo là có bác sĩ lo lắng về cái việc là chỉnh khay hay nó toàn là dẫn tới cái việc là có thể là bị cắn hở răng sau. Thì cô có nói là thực ra thì ngày xưa thì mọi người hay lo lắng cái chuyện đó, nhưng mà cái chuyện là bị cái công nghệ mới của hãng ấy, nó đã giúp mình kiểm soát tốt hơn cái răng cửa, và bây giờ nó có thêm cái gói các cái gói nữa để nó giúp mình là kiểm soát răng cửa cũng như kiểm soát răng hàm để hạn chế cái cắn hở phía sau. Còn khi mà mình đối diện với cái chuyện là bị cắn hở răng sau thì cái công việc của mình là phải tìm được cái nguyên nhân ạ. Có phải là tại bị object cho nó cắn hở, hay là tại vì cái răng cửa nó bị quặp vào, nó có đạt điểm chạm sớm nên nó dẫn đến cắn hở, hay là cái lý do nó là cái lý do gì khác. Thì khi mình tìm được cái nguyên nhân ấy, thì mình mới đưa lý đúng cái nguyên nhân đấy để giúp đóng cái cắn hở phía sau. Because usually with posterior open bite is when you retract and the anterior incisor becomes upright and there's an interference and the posterior cannot move, so posterior open bite happens. Or the second reason is usually you perform intrusion in the lower speed. So it comes from inadequate anterior intrusion, and then you will tend to have posterior open bite. So you need to check the inclination. So whenever you retract, don't change the tip of the anterior incisors. And when you do intrusion, remember what we learned today with the relative intrusion, okay? You do the intrusion with the lower incisors by Thì cô có mô tả rõ hơn gặp dẫn đến cái cắn hở. Cái trường hợp đầu tiên là mình nhổ răng xong mình kéo lùi á. Thế trong lúc kéo lùi thì cái răng cửa của mình bắt đầu nó đang chìa. Thế sau nó bị quặp lại đúng không ạ? Khi nó quặp lại thì nó tạo ra một cái điểm chạm sớm ở răng cửa, và cái răng sau thì nó không di chuyển được, và lúc mà răng cửa quặp và chạm sớm thì nó bị hở ở phía sau. Thì do đó là khi mà mình kéo lùi kiểu như thế thì mình hãy luôn luôn nhớ là mình hãy giữ cái tọt của răng cửa. Nó luôn luôn nó phải giữ được cái tọt cho lúc mình kéo lùi thì nó không bị sập lại và tạo ra cái cắn hở. Nhân nữa đó là cái dẫn đến là lún không được thì nó sẽ bị hở, là nó chạm mũi răng cửa và nó sẽ hở ở phía sau. Thì mình cần phải lưu ý đến cái chuyện mình thiết kế cái chuyện là đánh lún. Và như cô cũng có giải thích ở phần phía trước ấy, là lúc mình làm đánh lún thì mình có thể là quan tâm đến là đánh lún tương đối, mình cho cái răng nó phải ngả trục chân, nó phải làm cái chỉnh cái tọt nó vào trong ấy, để giữ giúp là ở phía sau. Maggie, I think we have many questions, but let's just take one last question before we close. Yeah, sure. Right. Okay. So you do a lot of expansion case. So Dr. want to ask about your experience about doing expansion. How effective it is, and how much in millimeter can we expand in adults and teen, and how stable in adult? Okay. With expansion, I think it's the number one powerful mechanism with Invisalign. And by opening and open anterior open bite correction. Depending on the patient and the bone quality, the amount of expansion, it depends. There is no straight answer for this, but usually you need to check the buccal bone support. You could not expand, over the bone support, or else there will teeth. However, usually the transversely for lateral extension over the posterior molars, and for canine maybe about 2 to 4. That will be stable, because usually for canine anything more than 4, I think you have gingival recession. Anterior can do more expansion, over the anterior less expansion.
So if you have more than 4 in the anterior that you want to alleviate, maybe you have to do together with expansion and IPR together. Thì có một bác sĩ có câu hỏi là bác sĩ thấy là cô làm rất là nhiều những cái ca mà nong hàm ấy, thì bác sĩ muốn hỏi là cái lượng nong hàm tối đa mà mình có thể đạt được ở bệnh nhân người lớn rồi bệnh nhân trẻ em nó là bao nhiêu mm, rồi làm thế nào để cái nong hàm ấy nó ổn định. Thì cô có nói là cái việc mà nong hàm được bao nhiêu thì nó rất là khác nhau, rất là phụ thuộc vào từng bệnh nhân ạ. Nhưng mà mình sẽ không có cái câu trả lời gọi là cố định cho một cái chung chung với tất cả mọi người. Nhưng mà mỗi lần mà mình làm nong hàm thì mình luôn luôn phải kiểm tra cái bản xương ngoài ấy, để xem cái lượng xương ở bên ngoài mình có bao nhiêu thì mình mới nong được. Và nếu mà xương mà mình không có mà mình cố nong ra thì nó sẽ bị cái chóp nó lộ ra hoặc là bị tiêu xương tụt lợi. Nhưng mà nói chung là về mặt thông thường khi mà nong hàm đối với người lớn thì cái lượng nong nó sẽ giảm đến 6 mm, tức là cái độ rộng liên hàm có thể tăng được 4 đến 6. Cái vùng răng nanh thì sẽ